Nếu bạn từng lướt mạng và thấy những tin tuyển dụng việc nhẹ lương cao sang Campuchia làm telesale quốc tế, lương hàng nghìn đô mỗi tháng bao ăn ở, thì hãy dừng lại và suy nghĩ cho kỹ. Nếu bạn nhìn thấy một trai xinh, một gái đẹp nào đó chủ động nói chuyện với bạn, hỏi đủ thứ trên đời, giả vờ nhầm lẫn các thứ, thì cũng hãy suy nghĩ thật kỹ, bởi vì chẳng có trai xinh gái đẹp nào rảnh đến mức vậy đâu. Cánh cửa việc làm hoặc cánh cửa tình ái đấy không dẫn đến thiên đường mà là một địa ngục khép kín, nơi bạn vừa là nạn nhân, vừa bị biến thành một kẻ lừa đảo đồng hương của mình. Đó là câu chuyện có thật ở Campuchia, trong các khu mà báo chí quốc tế gọi là thành phố tội phạm hiện đại, nơi tồn tại cả một khu vực riêng dành cho người Việt Nam. Khu vực này chỉ để lừa đảo người Việt Nam, chuyên thiết kế vận hành và nhắm tới target, nhắm đến đích là người Việt Nam. Theo cáo trạng của Mỹ về Trần Trí trong hồ sơ nội bộ của Prince Group, có một mục riêng tên là lừa đảo đơn hàng Việt Nam và một dòng khác đó là trò chuyện theo kịch bản tiếng Việt. Điều đó có nghĩa là người Việt Nam không phải nạn nhân ngẫu nhiên mà là một thị trường riêng được nghiên cứu, được phân tích, được xây dựng sản phẩm lừa đảo một cách bài bản. Người Việt Nam đã bị lừa như thế nào và tại sao Việt Nam lại có hẳn một thị trường riêng cho bọn lừa đảo? Đầu tiên hãy nói về khu chuyên lừa đảo người Việt. Thì nhìn từ xa, cái khu chuyên lừa đảo người Việt trong hệ thống Prince Group của Campuchia trông không khác gì một khu đô thị mới. Có cổng sắt, có bảo vệ mặc đồng phục, kín cổng cao tường. Biển hiệu thì thường sẽ ghi những tên như là công viên khoa học chẳng hạn. Nghe chẳng có gì đáng ngờ, nhưng chỉ cần bước qua cổng, người ta sẽ nhìn thấy một thế giới hoàn toàn khác. Bên trong tất cả bị bao quanh bởi tường cao, dây thép gai và những chốt bảo vệ vũ trang. Những dãy nhà cao tầng nằm san sát, mỗi tầng chia thành nhiều phòng nhỏ, gọi là dorm, tức là ký túc xá cho nhân viên. Nhưng nhân viên ở đây cần phải hiểu, phần lớn là những người bị lừa sang, bị tước hộ chiếu và bị ép làm việc trong những phòng máy sáng đèn 24/7. Mỗi phòng có hàng chục bàn làm việc, trên bàn là dãy điện thoại, máy tính, thiết bị mạng. Tất cả được kết nối vào một hệ thống gọi là nông trại điện thoại. Trong một cơ sở, người ta từng đếm được hơn 1.200 chiếc điện thoại hoạt động cùng lúc, điều khiển hơn 76.000 tài khoản mạng xã hội. Mỗi tài khoản có một câu chuyện riêng, một nhân vật giả mạo riêng và một nhiệm vụ thì không phải là riêng nữa mà là chung, lừa người Việt Nam. Mỗi một nhân viên trong khu người Việt này được giao sẵn một tập kịch bản, tiếng Anh gọi là script, giống như là kịch bản của MC. Và sân khấu ở đây chính là những tài khoản mạng xã hội. Ví dụ kịch bản đầu tư tiền ảo. Ban đầu thì kẻ lừa sẽ đóng vai một người bạn dễ thương, dễ mến, làm quen với nạn nhân qua mạng xã hội. Sau vài ngày trò chuyện sẽ giới thiệu một ứng dụng đầu tư, nói rằng đang ăn lãi mỗi ngày qua ứng dụng này. Ứng dụng đó dĩ nhiên là ứng dụng giả. Mỗi khi nạn nhân chuyển tiền, hệ thống phía trên ghi nhận doanh thu và nhân viên được chấm điểm theo hiệu quả. Có những kịch bản khác, ví dụ như là lừa đơn hàng, nơi nhân viên đóng vai những cái shop online, đưa khách người Việt đặt hàng rồi là chiếm đoạt tiền. Và tất cả đều được lên kế hoạch chi tiết đến mức rùng mình. Tầng nào, phòng nào, phụ trách loại lừa nào được ghi rõ trong sổ kế hoạch nội bộ của Trần Trí, kẻ đứng đầu của Prince Group. Trần Trí là một doanh nhân Campuchia gốc Hoa. Trần Trí từng được tôn vinh là nhà đầu tư kiểu mẫu. Hắn là chủ tịch của Prince Group, tập đoàn đa ngành với ngân hàng, bất động sản, du lịch, công nghệ. Trên mạng, hình ảnh Trần Trí là một doanh nhân lịch lãm, đeo đồng hồ Rolex, chụp ảnh cùng các quan chức cấp cao và được truyền thông Campuchia ca ngợi là một nhà từ thiện lớn. Nhưng theo cáo trạng của Tòa án Liên bang Brooklyn của Mỹ, toàn bộ hệ thống ấy chỉ là lớp vỏ. Đằng sau là đế chế lừa đảo xuyên quốc gia, kiếm hàng chục triệu đô la Mỹ mỗi ngày nhờ những khu phức hợp như vậy. Mỹ cáo buộc Trần Trí đã chỉ đạo toàn bộ mạng lưới lừa đảo, trực tiếp theo dõi sổ sách và lợi nhuận từ các hoạt động lừa đảo. Một tài liệu nội bộ thu giữ cho thấy, Trần Trí từng ghi chép chi tiết. Tòa nhà A tầng 2 phụ trách lừa đơn hàng Việt Nam, tầng 3 lừa crypto ở châu Âu, tầng 4 là chat tình cảm với người Trung Quốc. Một hồ sơ chi tiết như điều hành một công ty toàn cầu, nhưng đó không phải là một công ty công nghệ mà là một tập đoàn lừa đảo công nghệ cao. Con đường nào đã dẫn những nạn nhân Việt Nam vào thiên la địa võng tại Campuchia? Phần lớn người Việt bị dụ sang Campuchia bắt đầu từ những quảng cáo việc làm. Các trang mạng đăng tin cần tuyển nhân viên chat tiếng Việt tại Campuchia, lương cao, bao ăn ở, môi trường chuyên nghiệp. Họ sẽ hứa hỗ trợ vé máy bay, visa, thậm chí là được đào tạo miễn phí. Nhưng khi người lao động đến Phnom Penh hoặc Sihanoukville, mọi thứ thay đổi. Hộ chiếu bị giữ để làm thủ tục, rồi họ bị đưa đến những khu vực lừa đảo và không còn tự do. Bắt đầu nhiều người nghĩ rằng chắc là công ty kín cổng cao tường cho an toàn, nhưng chỉ vài ngày sau, họ nhận ra không thể ra ngoài, không được gọi điện và công việc thực sự là lừa người khác. Ai phản ánh thì bị đe dọa, bị đánh hoặc bị bán sang khu khác với giá hàng chục nghìn đô. Đúng vậy, ở đây con người bị mua bán như tài sản
Một nhân viên có thể bị chuyển nhượng qua lại giữa các khu, nếu biết lừa giỏi, giá thì còn tăng cao nữa. Bên trong khu người Việt, mọi thứ được vận hành như một nhà máy. Buổi sáng còi báo thức vang lên. Sau đó mỗi người sẽ có thời gian để ăn sáng rồi ngồi vào bàn gọi điện, chat với khách hàng. Giữa phòng sẽ là giám sát viên, thường là người Campuchia hoặc người Trung Quốc, cầm bảng theo dõi doanh thu. Mỗi ngày ai đạt chỉ tiêu lừa thành công thì được thưởng thêm vài đô, còn ai không đạt thì bị phạt, thậm chí bị nhốt riêng. Ban đêm, ánh đèn điện thoại sáng rực cả tòa nhà, tiếng gõ phím, tiếng chuông tin nhắn, tiếng giám sát viên quát tháo. Có những người rất trẻ bị lừa sang đây làm nhân viên telesale quốc tế, giờ phải nhắn tin dụ người khác đầu tư tiền ảo. Họ biết mình đang làm điều sai nhưng không có lối thoát. Nhiều người Việt từng trốn ra ngoài và kể lại, nếu bị bắt sẽ bị đánh, sốc điện hoặc bán sang nơi khác. Một số ít người may mắn trốn thoát, chạy tới Đại sứ quán Việt Nam hoặc được cảnh sát Campuchia giải cứu, nhưng phần lớn không ai biết họ đang ở đâu. Theo lời khai của một đồng phạm trong tập đoàn Prince Group, chỉ riêng năm 2018, hệ thống này đã kiếm hơn 30 triệu đô la Mỹ mỗi ngày từ các vụ lừa đảo. Để đạt con số đó, họ mua hàng triệu số điện thoại và tài khoản bị hack từ các chợ đen quốc tế. Các dữ liệu ấy được nạp vào hệ thống nhắn tin gọi điện hàng loạt. Một người ngồi ở khu người Việt có thể cùng lúc điều khiển hàng chục tài khoản Zalo, Telegram, Facebook, vân vân và vân vân. Mỗi tài khoản là một nhân vật ảo với hình đại diện riêng, giọng nói riêng và cách viết riêng. Tất cả hoạt động như một dây chuyền. Nhóm A chuyên làm quen, nhóm B dụ đầu tư, nhóm C thu tiền, nhóm D rửa tiền qua ứng dụng hoặc công ty tài chính. Và phần tiền này sau đó được chuyển về ngân hàng, bất động sản hoặc các công ty con hợp pháp của Prince Group, khiến tiền bẩn được rửa sạch, trông như những lợi nhuận thật. Nhưng tại sao lại là người Việt? Trong thế giới lừa đảo, người Việt là mục tiêu vàng. Việt Nam có tỷ lệ người dùng mạng xã hội rất cao, ước chừng khoảng hơn 80% dân số có tài khoản của Facebook, Zalo và những ứng dụng khác. Thứ hai, nhiều người Việt có tâm lý tin vào người quen, những người cùng ngôn ngữ, nên khi một cô gái hoặc một chàng trai nói tiếng Việt chuẩn, gõ hay, chia sẻ câu chuyện đời tư chân thành thì nạn nhân rất dễ tin. Và lừa đảo qua mạng ở Việt Nam ít bị truy tố xuyên biên giới, nên bọn tội phạm nghĩ dễ ăn và ít rủi ro. Vì thế trong hồ sơ của Prince Group, mục tiêu Việt Nam trở thành một thị trường riêng có doanh thu cao. Chúng còn tinh vi đến mức chọn ảnh đại diện những người phụ nữ không quá xinh đẹp để trông thật hơn, vì nếu quá hoàn hảo thì nạn nhân nghi ngờ. Các nhân viên được huấn luyện cách xây dựng niềm tin. 3 ngày đầu sẽ không nói về tiền chẳng hạn, chỉ nói về đời sống, gia đình và đồ ăn, rất tình cảm. Khi nạn nhân tin tưởng thì mới bắt đầu dụ dỗ đầu tư. Đó rõ ràng là một mô hình cực kỳ lạnh lùng và cũng rất hiệu quả, dây chuyền sản xuất cảm xúc giả tạo. Và tất cả chỉ được phơi bày khi Mỹ điều tra dòng tiền lừa đảo chạy qua hệ thống ngân hàng ở New York. Các giao dịch khổng lồ hàng trăm triệu đô dẫn ngược về Campuchia, cụ thể là Prince Holding Group. Tháng 10 năm 2025, Tòa án Liên bang Brooklyn đã ra cáo trạng truy tố Trần Trí về tội âm mưu lừa đảo qua mạng và rửa tiền quốc tế. Các cơ quan điều tra Mỹ xác định Prince Group là tổ chức lừa đảo, tổ chức tội phạm có cấu trúc chiếm lĩnh ngành công nghiệp scam ở Campuchia. Cùng lúc đó, một số tổ chức khác đã công bố các báo cáo khẳng định rằng chính phủ Campuchia đã để mặc các khu này tồn tại nhiều năm. Những bức ảnh vệ tinh cho thấy các khu này mở rộng, xây thêm tường, thêm chốt bảo vệ giống như một thành phố bên trong thành phố. Dưới áp lực quốc tế, Campuchia buộc phải mở chiến dịch truy quét, nhưng nhiều khu chỉ thay tên, đổi bảng hoặc tạm dừng rồi hoạt động lại dưới vỏ bọc khác. Ngay lúc này, ở biên giới Mộc Bài, mỗi tháng vẫn có những nhóm nhỏ người Việt được giải cứu trở về từ Campuchia. Họ gầy rộc, mệt mỏi, nhiều người mang thương tích ở trên thân. Có người từng bị bán đi vài ba lần, có người mất cả năm mới trốn thoát được. Điều đau lòng nhất là trong nhiều trường hợp, những người này không chỉ bị lừa mà còn bị buộc phải lừa lại người khác, lừa lại chính những người đồng bào của mình. Họ trở thành mắt xích trong chính cạm bẫy, khiến đồng hương mình mất tiền, mất niềm tin. Khi được giải cứu, phần lớn đều rơi vào trạng thái khủng hoảng tâm lý, sợ hãi, ám ảnh. Không ít người im lặng, xấu hổ vì cảm giác tội lỗi. Khu lừa đảo người Việt ở Campuchia là biểu tượng cho mặt tối của thời đại số, nơi công nghệ, tiền bạc và tội phạm kết hợp thành một guồng máy lạnh lùng. Nó cho thấy chỉ cần một cú click, một tin nhắn, bạn có thể rơi vào bẫy tinh vi được thiết kế bởi hàng trăm người phía sau màn hình. Nhưng quan trọng hơn, nó là lời nhắc nhở cho mỗi người Việt Nam. Đừng tin vào lời hứa việc nhẹ lương cao, chỉ có việc nhẹ vôn cao mà thôi. Đừng dễ dàng gửi tiền cho người quen ở trên mạng. Và nếu ai đó mời sang Campuchia làm công việc văn phòng quốc tế thì hãy kiểm tra thật kỹ. Nếu ai đó xinh đẹp bỗng một ngày nhắn tin cho bạn thì cũng đừng vội tin. Bởi có thể văn phòng đó là một căn phòng khép kín với hàng trăm điện thoại sáng đèn và hàng nghìn tiếng khóc bị bịt miệng bằng sự sợ hãi.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị và hữu ích, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.